Giữa cái nóng khô khốc của thảo nguyên châu Phi, không chỉ con mồi mới đối mặt với hiểm nguy, ngay cả những kẻ săn mồi đỉnh cao sư tử cái cũng buộc phải chiến đấu, nhưng không phải vì thức ăn, mà là vì lãnh thổ, quyền lực và sự tồn tại của cả đàn. Những pha rượt đuổi nghẹt thở, cú vồ chớp nhoáng và tiếng gầm thét vang trời, tất cả tạo nên một chiến trường khốc liệt giữa chính đồng loại. Đây không chỉ là câu chuyện về bản năng, mà còn là minh chứng rõ nét cho sự tàn nhẫn và tuyệt đẹp của tự nhiên hoang dã. Chào mừng đến với cuộc chiến các nữ hoàng sư tử. Tất cả bắt đầu với một thời kỳ hạn hán. Ở khúc quanh của sông Mua, thậm chí trong những mùa hè nóng nhất và khô nhất, ở nơi được gọi là đầm lầy này sẽ luôn có nước. Đó là một ốc đảo, và tôi nói một cách an toàn là trung tâm của cuộc sống cho tất cả cư dân. Nhưng mọi thứ phức tạp hơn vẻ bề ngoài của nó. Những điều kỳ lạ xảy ra ở đây. Và những liên minh kỳ lạ được hình thành sư tử và khí đầu chó. Nhưng trong thảo nguyên, một gia đình sư tử và khí đầu chó đã chung sống hòa bình qua nhiều thế hệ. Bây giờ có một đàn sư tử nhỏ sống cùng với hai sư tử cái lớn khôn ngoan và già nua cuộc sống của chúng khi còn là những chú sư tử con thật kỳ diệu. Niềm kiêu hãnh của đầm lầy tuân theo quy tắc do tổ tiên của họ thiết lập là không bao giờ chạm vào khỉ đầu chó. Có một lý do chính đáng cho việc này. Không có gì là nguy hiểm hơn một con sư tử đói. Linh Dương đến đầm lầy để lấy nước ở đây và tản ra khắp mọi hướng ngay khi nghe thấy tiếng báo động. Thông thường khỉ đầu chó sẽ hét lên khi chúng thấy nguy hiểm, nhưng không phải trong đồng cỏ. Họ đi xuống từ các trạm quan sát của mình và theo dõi mối nguy hiểm trong sự im lặng hoàn toàn. Chờ đợi cảnh báo im lặng, dấu hiệu cho thấy con đường yên tĩnh. Và chúng nó đi vào khu vực nguy hiểm. Không phải là một con sư tử cái khỏe mạnh. Cơ hội cuối cùng đang đến gần hơn. Cảnh báo các loài linh dương. Sự phản bội đã xảy ra.
Sáng nay sẽ có một bữa ăn uống thịnh soạn. Mặc dù một con sư tử đói thực sự nguy hiểm, nhưng một con sư tử no bụng thì không phải là mối đe dọa khi mặt tươi sáng của đầm lầy sẽ ngự trị giữa những kẻ thù tự nhiên. Cách đầm lầy 18 km về phía đông, nhưng vấn đề chỉ ở ngay góc đường đầm lầy, giống như một nam châm thu hút những đàn lớn trâu buộc phải rời đi và vùng cao nguyên khô cằn để tìm kiếm nước. Một đàn trâu là một đám đông khát nước của những con vật có sừng cơ bắp. Một đàn sư tử khác thường theo sát phía sau họ. Đây là con đầu đàn. Hành trình trâu hung dữ, khó lường và đáng được tôn trọng. Niềm kiêu hãnh của con đực sống theo nhịp điệu của bầy đàn. Những con sư tử này có lãnh thổ rộng lớn, con mồi của chúng liên tục di chuyển, và khi những con trâu bắt đầu di cư ranh giới của các lãnh thổ dành cho các sư tử biến mất. Mục tiêu đã được chọn. Chiến binh được thúc đẩy tiến về phía trước. Con bê bị bắt cóc dưới sự che chở của bầy trâu và những con non được nuôi dưỡng. Nhìn từ bên ngoài mọi thứ có vẻ đơn giản. Con bê bị thương, thật không may cho nó. Nhưng mặt khác, anh ta sẽ không còn làm chậm những con trâu khác nữa và đàn trâu sẽ trở nên mạnh hơn. Họ tiến về phía đầm lầy, mặc dù mặt trời đã sắp tối, nó vẫn ở gần đó. Hay chúng đang nói về bóng tối và những kẻ đói khát quyền lực và lang thang họ đã thấy từ đàn trâu theo một nghĩa đen. Đã đến lúc các chiến binh thể hiện sức mạnh. Các bầy sư tử sống nhờ vào đàn trâu. Và đây là đàn cá nhân của họ. 11 km về phía đông của đầm lầy. Nước còn lại trong đầm lầy Monica bị cạn bởi cơn khát của đàn trâu hơn 600 con. Chúng không tụt hậu tệ hơn. Hãy để chúng dẫn dắt thế hệ trẻ của chúng. Sư tử sẽ theo trâu đến bất cứ nơi nào đàn trâu đi qua. Ngay cả trên lãnh thổ của những con sư tử khác, khu rừng này cũng là lãnh địa của bầy sư tử băng nhóm lớn nhất. Đây là một bầy sư tử cái mới. Trong đàn đó có hơn 30 thành viên hoặc nhiều hơn nữa là thường xảy ra trong các cuộc đột kích con mồi.
Sư tử cái thợ săn hùng mạnh này và con cháu của họ sẽ xuất hiện. Trong rừng Baobab có một nơi dành cho tất cả mọi người. Một đàn trâu đi qua một bầy sư tử trong mùa hạn hán hiện tại. Những con trâu này không thuộc về gia đình chúng đến từ phía Bắc, có hơn 1.000 con trong số chúng. Khi nghe thấy tiếng ầm ầm của một số lượng lớn trâu rừng với các mặt đối diện, đến đầm lầy di chuyển theo bầy đàn về nhà. Những con báo Zepa sẽ bị đuổi đến đây tuyệt vọng. Con cái phải kiếm thức ăn để nuôi đàn con đang đói của mình. Săn bắn trong lãnh thổ của bầy đàn giống như thách thức bạn. Nhưng bầy đàn đầm lầy tạm thời rời khỏi vùng đất của mình, và con báo cái đang tận dụng khoảnh khắc này ở đây. Chỉ có những con khỉ đầu chó vẫn còn ở đây. Chúng sẽ báo động nếu chúng nhận thấy cơn đói thúc giục con báo con và nó lao về phía trước, có nguy cơ đánh ngã cả gia đình. Không có con báo Zepa nào được chú ý. Không còn nguy hiểm nữa. Những chú báo con nên đứng ở một khoảng cách và nhớ lại cách nhanh chóng giết con mồi để lấy thức ăn. Nhưng ai được phép săn bắn ở đây là do khỉ đầu chó quyết định. Con báo Zepa rút lui, con cái không sẵn sàng chiến đấu. Khỉ đầu chó xua đuổi những kẻ săn trộm đến nơi chúng đến. Một cuộc săn thành công có thể cứu sống cả một gia đình báo Zepa. Con linh dương vẫn còn một hơi thở, với sự quan tâm đáng ngờ của khỉ đầu chó đồng minh của sư tử. Đây là sự tò mò hay mối quan tâm? Ngay cả những con khỉ đầu chó cũng bị sốc khi con linh dương đột nhiên sống lại. Những con khỉ đã đuổi những kẻ săn trộm, sự can thiệp của chúng đã cứu nó. Cuộc sống của một loài vật khác. Buổi sáng sư tử cái sẽ trở lại. Trong đầm lầy họ đã xâm chiếm vùng đất cấm.
Sự cám dỗ quá lớn, số phận của họ đã được định đoạt, trâu sẽ bị săn đuổi trong đầm lầy. Họ cần tìm điểm yếu và tách ra, chờ thời điểm thích hợp tấn công. Đàn trâu cảm thấy rằng một mối nguy hiểm sắp xảy ra đang đến gần từ những con sư tử. Chạy ra khỏi chỗ ẩn núp. Gieo rắc mọi sự hoang loạn và nỗi sợ hãi. Và tung ra một đòn chia đôi đàn trâu. Sư tử cái đuổi trâu ra khỏi lòng sông. Một sai lầm và nó sẽ bị mắc kẹt. Bây giờ bầy trâu phải đối đầu với bầy sư tử cái. Sư tử và trâu rừng đang đấu đầu với nhau. Đầu tiên, họ quyết định đi săn giữa lúc trời nóng, và thứ hai, họ tấn công trâu rừng trước. Các sư tử cái hiếu chiến không có thời gian để suy nghĩ, họ sợ nhiệt độ cao và sẵn sàng chiến đấu để giành quyền tiếp cận nguồn nước. Đàn sư tử sẽ tồn tại được bao lâu? Một sư tử trẻ, quyết tâm đã tìm thấy đủ sức mạnh trong mình để lao vào đàn trâu rừng. Đây có thể là lần đầu tiên và cũng là lần cuối cùng cô ấy tấn công vào đàn trâu. Chính trái tim của vùng đất cấm, họ có mệt mỏi không? Họ kiệt sức vì đói và nóng, hy vọng về con mồi dễ dàng đang tan biến trước mắt chúng. Còn đực sáng suốt đã đến và không thích những gì chúng nhìn thấy. Chúng đứng quan sát bên ngoài và bầy sư tử cố gắng xâm phạm đàn trâu. Và điều này không quá lớn, nhưng những con sư tử của bầy rất hung dữ.
Những chú trâu rừng nhận thấy cách sư tử đi vào thung lũng, cảm giác lo lắng tăng lên khi chúng nó đến gần. Bây giờ hai niềm kiêu hãnh đã gặp nhau ở vùng đất cấm. Những con sư tử ở trong cỏ để cảnh báo. Chúng sẵn sàng chiến đấu. Một sư tử đực trẻ từ đàn khác rời khỏi hàng, bản năng thúc đẩy anh ta tiến về phía trước. Đó là lần đầu tiên anh gặp trực tiếp những con sư tử cái khác. Nó kiêu hãnh, coi sự trơ tráo như vậy là khiêu khích. Một con đực trưởng thành sẽ không cho phép những con sư tử cái không vâng lời. Nhưng không có con sư tử đực trưởng thành nào ở đây. Cả hai bên đều do dự. Người đứng đầu là sư tử cái hay quản, hãy đi tìm con sư tử cái khỏe nhất hiện tại, không lùi bước. Tất cả các thành viên của cả hai phe đều phải chiến đấu trong trận chiến này. Tương lai của chúng đang bị đe dọa. Trâu cảm nhận được nguy hiểm. Trong đầm lầy thường mang lại sự sống, một cuộc chiến tranh sắp nổ ra. Lợi thế đang ở phía đàn sư tử cái. Họ đuổi chúng tới cây bao báp ra khỏi đầm lầy để lựa chọn niềm tự hào lớn nhất ở công viên Roha. Nhiều thất bại không phải là số phận tồi tệ nhất. Một con sư tử cái nó vẫn ở lại chiến trường. Một con sư tử cái trẻ tuổi trước đó đã cố gắng giết chết con sư tử cái đàn khác trước đó. Bây giờ nó đã trở thành con tin của đàn sư tử cái này. Chúng rất dễ dàng để giết nó. Nhưng thay vào đó chúng thích tra tấn. Tiếng kêu đầy đau đớn của nó khiến những con trong bầy phải dừng lại. Nó có bị đánh bại khi chứng kiến và lắng nghe sự tra tấn vẫn tiếp diễn.
Chỉ có một cách để ngăn chặn điều này. Sư tử cái đau khổ, tạm biệt lòng kiêu hãnh, phải thừa nhận sức mạnh đã qua. Liệu nó có phải quay lại chiến trường không? Người đứng đầu bầy sư tử cái đang trở về tại nơi chiến đấu có thể trở thành một cái bẫy. Nhưng cô ấy sẽ mạo hiểm chỉ vì người thân của mình ngừng gây đau đớn. Cô ấy đơn độc đi chấm dứt sự đau khổ của một con sư tử cái trẻ. Niềm kiêu hãnh chiến đấu đã nằm xuống trong tư thế hoàn toàn khuất phục trước mặt đối thủ và lòng dũng cảm đầy phô trương. Đã có được thứ họ muốn, họ dạy cô ta học được một bài học quan trọng không ai dám đến gần bầy đàn của họ. Sư tử cái trẻ tuổi bị thương nghiêm trọng. Cô ấy sẽ kiệt sức vì sức nóng và thất bại, và trong trận chiến, họ rút lui đến rìa đầm lầy và chờ đợi ở đó. Họ đưa những con sư tử cái và những con bị thương có cơ hội để trở về và không sợ hãi. Người lãnh đạo đã liều mạng sống của mình bằng cách đầu hàng. Nó sẽ vượt qua không? Hay phải là một cái chết? Cái nóng hút cạn sức lực cùng của thủ lĩnh bầy đàn ra khỏi đầm lầy không có sự lựa chọn nào khác. Đã đến lúc phải quay lại vùng đất của họ trong rừng bao báp. Mẹ là người cuối cùng rời đi, bị giằng xé giữa lòng trung thành và sự gắn bó với con gái riêng. Nó ở lại lâu nhất có thể, nhưng cuối cùng cô ấy đã rời đi. Hơi thở cuối cùng của cô ấy được mang đi bởi bản nhạc của gió. Những gì đã xảy ra trong bãi cát này? Không thể thay đổi được nữa. Nó đã nhắm mắt. Trở về đàn con của chúng. Chỉ có một cơ thể vô hồn mới nhắc nhở chúng nó về những gì đã xảy ra ở đây.
cơ thể của một con sư tử cái trẻ dũng mãnh nằm đó.